Họ yêu nhau nồng thắm, họ tỏa sáng. Nhưng cuộc sống ồn ào vội vã đã cuốn bay hết thời gian riêng tư mà lý ra vợ chồng nên dành cho nhau. Chính vì vậy, Trăng Mật Diệu Kỳ ra đời. Em lấy anh Bình, em thấy mình lấy đúng người rồi. Có đợt mà hai vợ chồng làm gì cũng thấy không hợp nhau. Có người phụ nữ nào như Lan không biết nấu ăn, không biết dọn dẹp bất kỳ một cái gì trong nhà. Anh có làm cho chị Phương giận lâu không? Chắc chắn là phải có. Thấy cũng buồn, thấy cũng tuổi, sao mình cứ lui vui một mình. Tại chồng chưa đủ thương vợ. Đây là một chuyến đi để vợ chồng thâm nóng tình cảm. Diệu Kỳ là để vợ chồng thêm yêu thương và hiểu nhau hơn. Xin chào. Thanh Bình, nam diễn viên điển trai đa tài, không chỉ góp mặt trên màn ảnh rộng, màn ảnh nhỏ, anh còn là một diễn viên sân khấu được nhiều người yêu thích. Thanh Bình vinh dự được là nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 15. Tại anh nhớ nói chứ bộ. Em ơi. Cái gì ạ? Cũng như ông xã Thanh Bình thì Ngọc Lan không chỉ tham gia phim ảnh mà còn diễn tại sân khấu kịch. Kiều nữ Ngọc Lan chính là cái tên thân mật mà khán giả yêu thích phim Việt ưu ái dành cho cô. Ngồi đi, anh đọc cho nghe. Chào mừng vợ chồng bạn đến với chương trình Trăng Mật Diệu Kỳ. Chuẩn bị hành lý và cùng lên xe để tham gia chuyến hành trình. Đăng Khôi là một ca sĩ được nhiều người chú ý, không chỉ ở vẻ ngoài ưa nhìn mà còn bởi sự phong phú ở các thể loại nhạc. Vào những năm thập niên 2000, có những bài hit làm say lòng hàng triệu khán giả. Vợ ơi, Dạ. có chương trình của Trăng Mật Diệu Kỳ mời vợ chồng mình này. Vợ chuẩn bị sẵn sàng chưa? Yeah. Yeah, chuẩn bị đi du lịch nha. Từng là gương mặt khả ái, người mẫu ảnh nổi bật trên nhiều trang báo tuổi teen. Nhưng từ khi theo chồng, Thủy Anh đã lui về làm hậu phương vững chắc cho ông xã Đăng Khôi. Lâu lắm rồi mình không có kỳ trăng mật nhỉ? Chắc là phải đánh lẻ không cho hai bạn nhỏ đi đúng không? Đúng rồi. Thực sự là mình chưa biết là nó có nội dung gì. Chắc chắn là sẽ có những cái trải nghiệm, rồi những cái nói chung là sẽ được tắm biển nè, được ăn ngon nè, được mặc đẹp nè, được Sao biết tắm biển? nè. Tắm Đây biển chỗ nè, nào? tại thấy có cây dừa. Thấy có cây dừa, có bãi biển. Từ khi mà có con ấy thì mình chẳng bao giờ mình nghĩ những cái gì dành riêng cho mình hết. Cái gì cũng là con cái với chồng là lên hàng đầu. Thế nên lâu lắm rồi mình cũng không có cái gì riêng. Cũng không được ai tặng quà mà gọi là to và ý nghĩa. Chết rồi, chồng nghĩ rằng là những cái gì mà đơn giản nhất mà chồng đang phục vụ vợ hàng ngày ấy thì đã là những món quà hàng ngày rồi. Đâu cần thiết phải quà gì Và nữa hy đúng vọng không? với sau cái buổi chuyến du lịch này thì sẽ có quà nó đỡ đơn giản hơn, nó phức tạp và giá trị hơn. Ok. Chuẩn bị hành lý và lên xe. Lấy mấy bộ Thì đồ thôi. nghĩ là có thể là hình như là chắc là chương trình mình sẽ đồng hành với lại ai khác nữa chứ không phải là mình không đâu. Nếu mình không mình tự đi xe đi. Hay chồng đi soạn đồ, khởi hành liền luôn. Nôn rồi. Cứ thấy Diệu Kỳ là thấy nôn rồi. Ở ngồi đi chơi đi, ba đi soạn đồ. Hello. Hello anh, hello chị. Hello mọi người. Trời ơi, ai cũng đẹp đấy. Đen từ lùi đẹp gì? Mời mọi người lên xe nha. Bây giờ mình sẽ làm quen lại. Đầu tiên mình là Đăng Khôi. Còn mình là Thủy Anh. Còn mình là Ngọc Lan. Còn mình là chồng bạn này. Mình tên gì vậy tên là mình? Thanh Bình. Bây giờ mình gửi một cái hành trình cho cả. Ủa có luôn hả? Sao đưa cái cuốn giống cuốn bí kíp quá vậy? Cuốn lật qua cái trang đầu tiên coi có gì. Có một quyển thôi à? Sáng ngày 1 di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh
Đến cây gà hả? Buổi cây gà. Mỗi người kể một tật xấu của vợ chồng mình. Tất nhiên người còn lại có quyền bào chữa. Là ăn trưa dã ngoại tại khu du lịch này được nè. Trải nghiệm thứ nhất đó là hiểu ý. Rồi phần B là di chuyển từ Cô Bích qua Mũi Né. Thứ hai là chuẩn bị tiệc tối trên biển này được luôn. Lãng mạn ghê ha. Hoạt động thư giãn dành riêng cho vợ và chồng. Ồ, cái đấy có vẻ hay đó. Ba pizza, bơi đồ. Theo như em biết và theo như cái hồi lúc mà anh đi hát là em còn đi học, là anh ngày xưa là một cái người gọi là một cái hoàng tử gần như là hoàn hảo trong cái showbiz. Anh biết tại sao không? Là bởi vì không ai nhìn thấy thói xấu của anh. Anh là không Anh che giấu đào tốt hoa lăng nhăng Giờ nè. mình cũng bị lừa như vậy đó. Ngày xưa á là tất cả các phương tiện truyền thông á, Phương Tuyền. cái này là tờ. Chùm nói liếu. Chùm nói liếu. Mặc dù em là nghệ sĩ sân khấu kịch, mà thường dân kịch đó là phải đầy từ cực kỳ chính xác. Không, cái này anh có thể bênh em được. Tức là như này, chứng tỏ là cái trí tưởng tượng và trí thông minh của em và phản xạ của em quá nhanh, quá tuyệt vời, cho nên là khi mình nói mình mới bị đè vào chữ em. Chứ còn em hiểu là em phải tự hào vì đấy không phải đức tính xấu mà là một đức tính rất tốt đó. Em cảm thấy là chồng em rất là gấp. Mà em chỉ liệu với bà này thôi à. Chứng tỏ là em rất yêu vợ em, tại vì là người ta chỉ liệu với những người mà giống như là lúc mà anh gặp vợ anh hoặc là mình gặp người mình thích mình thì tay mình rất là lạnh này, mình nói lắp bắp này, đúng không? Chứ người mình không yêu thì Rồi, mình nói rất là em ok. bắt cái anh em mình là một phe, hai bạn này là một phe chứ. Lần đầu tiên nói chuyện với má vợ mà chỉ má vợ cái bùng binh mà nói thành cái bình bung không đó. Rồi nói tiếp nè, cái Phương Tuyền thì sao nè? Tiện gì? Thì anh Đăng Khôi một mẫu người đàn ông hoàn hảo nè, mà bây giờ ngồi bắt nói cái tật xấu thì chỉ có vợ anh biết thôi. Anh không hề có thật xấu nào luôn. Đầu tiên, tính hay quên kinh khủng. Đời chưa gặp ai mà hay quên như anh Khôi luôn. Quên tên. Cái gì mà không dính lên người là sẽ quên luôn. Em mình đừng có ở chung nhà. Ôi à. Mà Ở chung nhà là khỏi có cái gì mà nhớ. trời ơi, để mà đi ra ngoài Đấy, anh biết nghe thì em nói quá chi tiết nhiều này. thời gian đi lên đi xuống, đi lên đi xuống. Ô quên cái này, quên cái kia, quên cái này, quên cái. Lúc nãy lên xe quên kính. Cái kíp phải đợi nó lên đấy. Đấy là một món. Tiếp theo, tật xấu thứ hai, anh Khôi có thói quen là đọc truyện và ăn đồ quà vặt và hạt hướng dương mà bình thường người ta ăn nhỏ nhẹ, người ta cho vào cái hũ đúng không, hay cho vào bao ni lông đúng không, đây ăn đến nỗi là em bé Đăng Anh là em bé thứ hai nhìn, ôi trời ơi bố Khôi ơi cái gì thế này. Sau đó thấy bố đang cắn hạt hướng dương, mặt bố đơ ra. Lần lượt đi dẹp liền ha. Không, cũng là con cầm chổi đi quét hộ bố thì anh có thể tiêu diệt cái khô bò sấy này, hạt hướng dương này, cơm cháy này, các loại đồ ăn vặt là đồ khô. Sao giống cái máy nhà, máy bào, cái máy bào đấy. Ở đây không phải là còn ăn Em nữa. tưởng chị đang nói em. Không dùng từ ăn được. Đây là cái máy xay. Máy xay, máy bào, ăn tất cả mọi thứ. Thực ra là Thiệt là bàn ghế mà ăn được là ăn luôn rồi. vợ nói rằng là chồng là hay quên đúng không? Ok. Thực ra là biết sao không? Bởi vì mình phải nhớ quá nhiều thứ. Những cái gì mà vợ hay ông chồng luôn nhớ chỉ chi tiết nhỏ nhất từ thời yêu vợ rồi là từ hồi mà, tức là cái gì chi tiết là nhớ, tại vì trong đầu mình chỉ có một cái gì là nó giới hạn thôi, nó không thể nào nhớ quá nhiều được. Chứ những cái gì cái đời thường là mình không nhớ được. Là chồng chỉ để dành để nhớ vợ thôi. Bây giờ vợ có muốn là chồng nhớ vợ hay là chồng nhớ chìa khóa hay là Nhớ tên cô. đó Có cần phải bước nhà người ta không? Còn cái việc thứ hai á, việc giống như chồng ở đây cả Ngọc Lan hay ăn vặt đó là làm việc quá siêng năng, người ta cần những cái thời gian, người ta được xả stress. Không, nhiều khi ăn như vậy là để review đó chị. Để review cái món này nó ngon nè, ăn chỗ này nè, món kia ngon rồi đó. Nói anh chứ, Giúp đỡ cho mọi người. 8 giờ tối mới ăn cơm xong. 10 giờ quất thêm ly trà sữa, mà 12 giờ quất thêm 2 gói mì. 2 gói mì xong rồi 1 giờ đêm còn lục cái bánh bò ra ăn. Là tại vì em ăn ngon em phải báo cáo với khán giả biết, báo cáo với fan biết là ăn chỗ đó ngon rồi đó, ăn chỗ đó. Là anh em mình đang phải hy sinh đúng không? Thế. Khi mình ngắm cái người mình yêu thương ngủ á, là cái hình ảnh rất đẹp. Cái há hốc là cái chuyện bình thường. Hốc còn nước nó chảy hai bên, nó chảy xuống này nè. Có hình ảnh minh họa luôn, sẽ gửi cho chương trình để làm chứng sau. Lan thề luôn là từ hồi lúc mà Lan chưa lấy chồng, Lan ngủ rất là đẹp. Em của Lan nói là rất là thích ngủ với lại chị, là tại chị ngủ mặt chị như thiên thần.
từ lúc mà có chồng mới cảm thấy rất là mình được an Rồi, tâm xong khi rồi. mà mình ngủ. Như thế là vợ em mới là yêu em, mới hay là an tâm, mới là hoàn toàn tin tưởng em, mình hạnh phúc đấy. Lan có một cái đặc điểm rất là dễ thương, đó là một khi vào bếp là phải làm bể đồ. Chiên trứng là phải cháy. Ruột lâu gì? Ruột lâu rồi. Ruột rau. Em vào bếp mà mặc em nám rồi làm sao? Người đàn ông sinh ra trên cõi đời này để làm gì? Giúp đỡ cho phụ nữ. Đúng rồi, phải vào bếp. Đây, còn vợ anh thì thực ra là Hình như vợ không có tật xấu nào luôn á. để từ từ suy nghĩ. Đẹp dễ sợ luôn. Trời. Cậu phải suy nghĩ luôn rồi. Anh sợ nhất vợ anh trừng mắt với anh, hiểu là mình bị làm sai thường xuyên hay sao mà mình suốt ngày bị vợ mình trừng mắt với mình. Mỗi lần mà nhìn vợ mình trừng mắt là mình thấy cô ấy tự nhiên đánh đá rồi, không khác hẳn những cái gì mà lúc đầu mà cô ấy thả thính với mình. Ba không hề hiền nha, ba không hề hiền nha. Gọi lại là Đời mình ơi. nhìn ra những cái xấu nhưng mình cảm thấy rất đáng yêu. Chốt nè. Mà nếu mà vợ mình không có những cái xấu đó thì chưa chắc mình đã yêu nhiều như thế. Đúng rồi. Không, thực Và ra chồng mình ấy, chắc chỉ có một mình chịu đựng được chồng mình thôi đúng không? Mình không nên để một người đàn ông với quá nhiều tính xấu như thế vào tay một người khác. Đúng rồi. Người ta chê làm sao? Chả phải Không có chơi gì đâu, thương lắm. Con các anh thì ai cho ăn, ai nấu ăn cho? Dạ đây. Thôi nói nữa là ngồi quýnh lộn á. Sau 3 giờ di chuyển, chuyến xe trăng mật diệu kỳ từ thành phố Hồ Chí Minh đã tới thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận. Và điểm dừng chân ăn trưa dã ngoại của hai cặp vợ chồng là Coco Beach Camp, một nơi nghỉ dưỡng cắm trại đẹp như mơ bên bãi biển dài thênh thang, sóng sánh nắng vàng. Rồi, tới rồi, cả nhà ơi xuống thôi. Giờ hai ông chồng làm đi. Biết gọt thanh long không? Trời đất ơi, trời đất ơi, trời đất ơi. Đừng có xạo ke, đừng có làm bộ mặt đáng yêu như vậy. Sự. Em ước gì mà ba làm cho mẹ một cái 4 miếng sandwich mà có thể cuộn lại thành hình hoa hồng. Mẹ sẽ xếp hoa hồng để trang trí cho. Ồ, giỏi quá ta. Rồi. Wow, vợ ca chuẩn thế. Ồ, đẹp thế. Chồng nghĩ ok rồi đó. Thực ra là trên đời này không có gì mà không làm được hết á, chỉ có cái là mình biết làm hay không. Dễ thương. Rồi, tới tiết mục ăn. Ok, cheers. Có cái phần tiếp theo là trải nghiệm là hiểu ý. Và bạn hãy nhìn sang bên trái của bạn. Sẽ thấy ở đâu có hai cái phong bì. Có hai cái này này. Sẽ có hai tấm bảng ở bên phải của bạn. Bạn nhìn qua sẽ thấy ngay. À, rồi, hiểu rồi. Và bạn sẽ thấy thêm cả hai cái lau và hai cái bút nữa. Mỗi đội sẽ có một phong bì, trong đó có rất là nhiều câu hỏi. Và đội nào đọc câu hỏi để hai vợ chồng bên kia trả lời bằng cách đâu lưng vào nhau và viết lên bảng câu trả lời của mình. Xem có trùng khớp ý hay không. Ai sẽ là người khui phong bì trước nè. Mình quản tù xì đi, ví dụ Rồi, mà ok. ai thua thì là được đặt câu hỏi cho đội kia phải trả lời. Rồi. 1, 2, Giếng 3. là cái giếng. 1, 2, 3. Mình bị trả lời trước, Ai mà trả lời ít câu hỏi trùng khớp với nhau nhất thì đội đó sẽ thua. Mà thua thì làm sao? Thua là Thôi thì phải phải mời một cái đội chầu. còn lại ăn một chầu mì tôm. Ok, rồi anh mở ra này. Câu 1. Ngày đầu tiên vợ chồng gặp nhau là ngày nào? Trời ơi, cái đó dễ hiểu lầm lắm á. Tại vì hả, người ta đã quen nhau mười mấy năm trước. Vậy thì hai bạn phải hiểu nhau.
Đấy, đôi này chỉ có tung hỏa mù thôi. 1, 2, 3, kết quả. Ngày 1 tháng 11. Quá dữ. Đây là cái ngày mà đi định mệnh là đi quay mà bị bể đó. Xong rồi hai đứa đi chơi luôn. Đó, đấy là hiểu ý nhau rồi đấy. Cái nắm tay lần thứ 2 tiếng sét đánh ngang tay. Vợ và chồng ai là người ghen nhiều hơn? Vợ đoán nào là ai? Chắc là chồng. Từ nãy giờ thấy ông xã nhà này thể hiện nhiều tình cảm lắm. Chồng yêu vợ nhiều hơn. 2, 3. Hai câu chồng mình đoán nhầm hả? Em ở nhà em rất là sợ khi mà anh Bình anh đi quay á, anh vô tình anh nắm tay là thế nào con gái người ta cũng yêu ngay. Tại vì đối với em cảm thấy cái bàn tay của ảnh nó kinh khủng lắm, lúc nào nó cũng có điện. Bình như có phải mỗi lần mà em nắm tay một cô gái là em mang theo một cái kiểu cái bộ cắm em chỉ là nó. Rồi, tiếp nè. Câu thứ 3, khi khó. tật xấu nào của chồng mà vợ không thích nhất? Xin mời các bạn cho tôi xem kết quả. Trời ơi, tôi sai rồi. Không có biết gì hết trơn hết trọi, không có biết gì hết trơn hết trọi à. Sai rồi. Những lời nói nặng. Nói xong rồi quên là sao? Hay quên lắm, nói xong rồi hay quên lắm. Có nghe rõ câu hỏi không vậy? Đây là tật xấu nào của chồng mà vợ không thích nhất thì đó cũng là tật xấu. Không phải. Câu hỏi hồi nãy khác mà. Không. Đúng rồi mà. Xấu nào của chồng? Nghe lộn rồi. Gì đó, thường là trong cái quá trình gây lộn thì những tật xấu nào của ông chồng là khiến cho người vợ không thích nhất. Nhưng mà được. Dùng lời nói nặng nề nhưng mà nói xong lại quên. Hợp ba. Vậy là có được tính không? Không. Tính sao không được tính. Đừng có chen ngang vô để nguyên văn nguyên câu nó rõ nè. Tập trung nha. Hãy cho biết cân nặng của chồng. Hiện tại. Cái này nó sẽ nói lên được một điều, đó là đây là một người vợ cực kỳ vô tâm. Hết giờ. Xin mời. Em sao 9 và sao 8 á? Sao? Tại vì khi nó lúc ăn với lại chưa ăn đó. Đúng rồi, cho nên cái này là vẫn được Đúng tính rồi, nha đúng mọi rồi, người. ban tổ chức. Không, tính hay không là do đôi này chứ. Tại vì lúc ăn chưa ăn, sáng ngủ dậy và Đúng tối rồi. ăn no. Không có bảo chữa sai là sai à. lần đầu tiên hai vợ chồng hôn nhau là ở đâu? Cái này phải nhớ chứ chẳng lẽ lại quên. Câu này chắc chắn là phải nhớ chứ nhỉ? Tôi thì nhớ rất rõ. Rồi. Không. Rồi xin mời. Ở nhà ai? Nhà vợ. Tại vì lúc đó chủ yếu chỉ sinh hoạt ở nhà bên này thôi. Nụ hôn lén lút. Nụ hôn không hề lén lút, tại vì ở riêng, em ở riêng. Hôn lịch táo bạo luôn á. Thôi rồi chấp nhận. Lý do vợ chồng giận nhau lần gần đây nhất là gì? Quá ấn tượng luôn, thấy không? Chẳng lẽ lại trên chuyến xe? Được, chấp nhận. Ủa nhưng mà tại sao lại giận nhau vì cho con ăn? Khi mà cho Louis ăn bữa đó nó nhõng nhẽo quá, cái nó tụ nó móc nó ói, cái anh Bình hơi nặng tay với nó, cái làm cho nó ói, nó ói nhiều hơn. Và lúc đó em ở trên em chạy xuống thì em có cảm giác nào nó bị hoảng sợ á, cái em giận quá em la quá trời. Không, anh nghĩ là cái chuyện đó là vợ chồng nào cũng sẽ phải gặp phải. Dạ. Bởi vì là em bé mà trong cái giai đoạn từ lúc 0 tuổi cho đến tầm 3 tuổi là rất là vất vả. Và anh nghĩ là giận nhau là mình nên cho qua. Thế bây giờ sau khi mà giận nhau xong thì làm gì để hết giận này? Sau tất cả những cái lần cãi nhau thì chung quy lại thì cả hai đều nhận ra rằng là cả hai đều muốn tốt cho con thôi, mà có thể là mỗi người một cái cách, cho nên là bắt đầu là tụi em mỗi người tiết chế là một chút, mỗi người nghe người kia một chút. Rồi, bây giờ bắt đầu tới lúc thử thách này. Vợ chồng mình tự tin lên. Mình có sao mình làm vậy. Thôi hiểu được đến đâu thì hiểu nha chồng. Vợ không kỳ vọng nhiều đâu. Tật xấu nào của chồng mà vợ không thích nhất? Vợ cực kỳ khó chịu luôn đấy nha. Kỳ đấy lại rồi. Cái này cũng mới nhắc rồi. Đúng rồi. Rồi, Rồi, kết quả. kết quả lề chậm Dạ. Nó bảo lên mày chậm chạp mà. Hồi nãy mà ở trên xe người ta mới nói xong là cái tật xấu đầu tiên đó là hay quên. Trời ơi. Này không phải đâu. Giải thích sơ sơ nào anh. Đây anh giải thích này. Hay quên thì là bẩm sinh rồi. Anh luôn bị vợ anh nói á. Chứ sao trông chậm chạp quá. Thì tại vì hay quên cho nên lời mề chậm chạp đó. Anh mà bị vợ anh mắng cái này bao lần anh phải
ôm mặt vào trong. Giá mà mặt hỏi vào là trong, hai tật xấu. khóc lóc rồi á. Vợ và chồng ai là người ghen nhiều hơn? Câu này thì hầu như ai cũng vậy. Đúng rồi. Đây là bí mật mà không ai biết được. Tức là chị có một giấc mơ từ lúc quen anh, từ 2005 đến bây giờ là 2018, là 13 năm, luôn luôn có một giấc mơ. Tức là mơ anh đi ngoại tình. Mơ anh đi ngoại tình. Trời ơi, trời ơi, trời ơi. Tại sao hả? Sợ cái gì ấy là mình sẽ hay bị mơ về điều đấy, mà tôi chỉ mơ là suốt ngày mất chồng thôi. Mà lần nào mà dậy á, Là mà nhìn thấy là mặt thất thần, không quay mà ra. nhìn chồng mà Mà ánh nhìn mắt chồng, hình viên đạn. thì mình thoát tim, mình bảo, ô tại sao à? Vợ lại mơ chồng đi ngoại tình nhá. Nhưng mà có bao giờ anh say nắng ai chưa? Anh hay có cái tính cũng giống như là Ngọc Lan sợ anh Thanh Bình ấy, là mình hay nice với cả những cái Đúng người rồi. phụ nữ khác, mà trong khi bây giờ mình đã có vợ có con rồi thì đôi khi cái cư xử mình phải chừng mực hơn. Thì nhiều khi là anh không để ý, anh vẫn cứ hồn nhiên như thế là mình cảm thấy mình là nghệ không sĩ, hài lòng. Mình là nghệ sĩ mà công chúng, và mình đi ra ngoài thì rất là nhiều người hi chào anh Khôi, mình hi nice. Tại vì đây cũng không phải là do mình diễn xuất, mà anh nghĩ là do một cái thói quen nghề nghiệp, và hay là thực ra là mọi người cũng nhìn thấy anh dễ thương mà, đúng không? Nhưng vấn đề là chúng ta phải biết cái giới hạn của điều đó. Đúng rồi. Để làm sao mà hai vợ chồng cảm thấy thoải mái với nhau và không có bị bức xúc. Hãy cho biết cân nặng của vợ. Sai nè. Ừ. Quá chính xác luôn này. Hai vợ chồng này sáng nào cũng cân đó anh ơi. Ngày nào cũng bước lên luôn, mà chính Hy xác vọng. luôn nha. 47 kg, 47,6 kg. Đây là tố cáo, còn đây là trong mơ là cái này, tại vì mình không thể nói phẩy được, đúng không? Chính xác. Yeah. Yes. Câu này mà trả lời không được là bị trừ 2 điểm. Món quà đầu tiên vợ tặng chồng là gì? Ồ, chồng tặng vợ là chồng nhớ này. Còn vợ tặng chồng là sao vợ nhớ được nhỉ? Đàn ông chúng ta rất là thiệt thòi, thiệt. Anh là giống em nhá. Đó, Đàn hỏi ông đi. chúng ta cực kỳ Món quà đầu thòi. tiên anh tặng cho vợ là điện thoại. Em mà nói đây cô này cô nhớ ngay là anh tặng mình cái gì, mà giờ ngược lại thì lại không nhớ. Hết giờ. Chồng có nhớ không? Còn vợ thì rất là nhớ. Khăn len hoàng cổ, thấy chưa? Sai vị trí rồi. Nhưng mà chúng tôi đồng cảm với nhau vì cùng suy nghĩ tại một thời điểm và tại một hoàn cảnh, Tại vì hồi mà bọn anh mới quen nhau, đúng anh không? quen nhau ở một mùa đông, Là mùa đông lạnh. chảy hết nước mũi luôn. Tôi nhìn em đỏ mặt, em không nói khiến cho lòng tôi bồi hồi. Thế xong là đi đường lạnh quá mới mua cho anh Khôi. Vậy là mua nhiều lắm luôn, mua nguyên một cơm lê luôn. Nhớ không đúng lắm. Nhưng mà là sai là vẫn sai à. Hãy cho biết hai sở trường của chồng. Hai Hai sở trường của chồng. Rồi, quá dễ luôn. Ca hát, làm bếp. Ca hát nấu ăn. Thế cũng đúng mà. Yeah. Ôi dồi ôi, yêu quá. Hãy cho biết hai sở đoản của vợ. Sở đoàn. Làm sao mà có thể tìm được sở đoàn của một con người hoàn hảo như thế này chứ nhỉ? Nhưng ông chồng sẽ không bao giờ nói ra, nhưng mà một khi đã nói thì chỉ có ngay chốc. Anh đang động não này. Không, cái này chắc chắn là vợ sẽ không nghĩ ra được đâu, nhưng mà dưới con mắt của chồng cũng muốn viết vào đây để vợ sẽ thay đổi cái sở đoàn đó. Về gây lộn luôn á. Về gây lộn luôn á. Anh mà tại sao lại nói những cái chuyện đó của em ra? Bấy lâu nay là anh nghĩ em là như vậy đó hả? Thì tại sao anh nghĩ là anh không nói? Mà anh để bên nói trước mặt bàn dân thiên hạ vậy? Chuyện vợ chồng tại sao không đóng cửa lại dạy bảo nhau? Rồi, đây, Xong đây. chưa? Nè. Tôi thấy là tôi hoàn hảo quá. Tôi thấy là tôi hoàn hảo quá. Tại sao có thể thao? Là bởi vì là Mình anh lười á, thể từ thao. ngày anh yêu đến giờ là anh chưa thấy cô ấy tập thể thao một ngày nào luôn. Cô này là có thù với lại tất cả các nơi tập thể dục. Nhưng em biết sao không? Thực ra là anh muốn vợ anh thay đổi là bởi vì á, thứ nhất là mình có em bé rồi, sức khỏe mình càng ngày càng đi xuống. Mà mình nên tập thể thao để làm gì? Để mình da mình đẹp hơn. Anh vẫn nói anh phải mang dụ là vợ xinh hơn, người đẹp hơn, sức khỏe tốt hơn, đúng không? Thì mới sống lâu cùng với chồng được hơn.
Rồi vợ phải thừa nhận vợ rất lười môn đấy. Và thứ hai là ngủ sớm. Trời ơi, em biết sao không? Sở đoàn của mình là 1 mình ngủ rất là giờ, trễ. 12 giờ. Tại vì Một giờ ngủ rất là trễ. một con người tham lam, mình muốn là dành hết thời gian cho công việc, cho gia đình, xong là bọn trẻ con nó ngủ xong hết rồi mình mới làm những cái việc cá nhân của Không mình. mà lôi ra làm Nên việc. thường là không ngủ sớm được. Nhưng mà thôi, vợ hứa vợ sẽ thay đổi. Kế hoạch tiếp theo là chúng ta sẽ di chuyển từ Coco Beach tới Mũi Né. Từ Coco Beach Camp, tỉnh Bình Thuận, di chuyển thêm 1 giờ 30 phút nữa, chuyến xe trăng mật diệu kỳ đã đến với Chem Villas Resort, là khu nghỉ mát sang trọng tại thành phố Phan Thiết. Khu nghỉ mát được thiết kế với phong cách đặc biệt, mang âm hưởng của thời đại Cham lịch sử, tạo nên một không gian độc đáo. Đây hẳn là một không gian lãng mạn, thích hợp cho kỳ trăng mật hoàn hảo. Đi vào nhận phòng thôi. Rất là đã đấy. Thì ra là khu tân hôn, À, còn mình là khu trăng mật. wow. Đúng nghĩa là trăng mật luôn này vợ này. Không nghĩ 9 năm rồi mình vẫn còn trăng mật đâu chồng ạ. Wow. Từ hồi mà lấy nhau tới bây giờ chưa có được một cái đêm nào mà động phòng như vậy hết. Thế tối nay ngủ dưới đất rồi, tại vì nếu mà ngủ trên giường á thì uổng quá à. Hoa hồng này. Yeah. Ok, để từ từ để chồng ghi lại khoảnh khắc. Đã 5 năm trôi qua rồi. Và bây giờ thì phải nói rằng là cảm ơn chương trình vì năm nay là 5 năm kỷ niệm ngày cưới của hai vợ chồng Khôi. Và lại có một cái buổi đi hết sức ý nghĩa như thế này. Bây giờ nếu mà nói hai cái từ hài lòng á, thì là nó không có đủ đâu. Tại vì Lan đang rất là phấn khích, đang rất là thích. Hy vọng là những cái trải nghiệm sắp tới á, nó sẽ mang tới cho mình một đầu tiên nó phải là một cái sự tò mò cái đã. Rồi sau đó nó sẽ là một cái cảm giác đã, một cái cảm giác sướng giống như hiện tại bây giờ mà Lan đang rất là đã và đang rất là sướng như thế này. Sau một ngày dài với những tiếng cười rộn ràng và những cuộc trò chuyện để vợ chồng cùng ôn lại kỷ niệm bên nhau, thì tiếp theo, tại không gian lãng mạn của khu nghỉ dưỡng Chem Villas Resort này sẽ diễn ra những điều gì thú vị tiếp theo?